Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cái cách mài dao của mình. Hầu hết thì chúng ta ở nhà thường sẽ mài dao kiểu như thế này. Đây là một cái ví dụ đầu tiên này. Đó, các bạn sẽ có một cái đĩa này và một con dao. Trong cái trường hợp cấp bách đấy thì chúng ta hay kiểu gại dao như thế này. Đó. Đây là một tình huống cấp bách, chúng ta có thể sử dụng ngay cái con dao này, nó sẽ sắc được tạm thời trong một cái khoảng thời gian rất là ngắn. Mình cũng xin lỗi là một số bạn nghe cái tiếng mài dao này đó, nó rất là khó chịu thì các bạn có thể bỏ qua cái đoạn này nhá. Còn đây là cái cách mài dao thứ hai, các bạn thấy không? Cái viên đá mài này nó bị cong rất là nhiều. Bởi vậy thì nó sẽ làm cái lưỡi dao của chúng ta nó bị lõm vào, các bạn thấy không? Đó, nhìn này, nó lõm hẳn vào bên trong này. Đó. Nó vẫn rất là sắc, vẫn có thể sử dụng bình thường, nhưng mà cái thao tác của chúng ta nó sẽ kém hiệu quả đi rất là nhiều. Bây giờ mình xin chia sẻ cái cách mài dao của mình, nó cũng chỉ mất vài phút thôi, rất là nhanh gọn và hiệu quả. Thì như các bạn thấy này, cái dao của chúng ta nó có mấy cái loại như thế này. Thì bây giờ mình xin chia sẻ với các bạn cái loại dao bếp này. Cái cách mài dao bếp thì nó sẽ khó hơn một chút. Nếu như các bạn mài được cái dao bếp mà nó bầu bầu như thế này này, đó, thì các bạn sẽ mài được tất cả các cái loại dao khác. Đây là cái viên đá mài của mình. Viên đá mài thì các bạn nên ngâm nước trước cho nó khoảng 15-20 phút nha các bạn. Lâu hơn cũng được, không sao đâu. Đây là cái viên đá mài của mình, có cái độ mịn của nó là 8.000 các bạn. 8.000, đá Trung Quốc ghi là 8.000 thôi, chứ mình nghĩ nó sẽ không được như thế đâu. Nhưng mà các bạn mua cái đá mà cái độ mịn nó cao như thế này này thì là cái thời gian mài đấy nó sẽ lâu hơn một chút, nhưng mà cái con dao của các bạn đó nó sẽ kiểu như là nó mịn hơn, nó bén hơn, đó, cắt nó sẽ ngọt hơn. Và các bạn sẽ cần một cái viên đá như thế này nữa. Đó, đây là một cái viên đá có cái độ mịn nó kém hơn. Thì lát nữa mình sẽ nói công dụng của cái viên đá này sau. Cái viên đá này thì nó rất là thuận tiện các bạn, nó có cái đế cao su đây, nó sẽ ôm xuống dưới này để cái thao tác của chúng ta nó dễ dàng hơn. Sau khi đã lựa chọn được cái viên đá mài nó phù hợp thì cái việc đặt cái lưỡi dao để mài nó cũng rất là quan trọng nha các bạn. Các bạn sẽ đặt cái lưỡi dao xuống viên đá mài và cái phần sống lưng của dao này với viên đá thì tạo thành một cái góc khoảng 15 độ. Nó sẽ tương đương với việc là các bạn đút vừa cái đốt ngón tay. Đó, cái đốt ngón tay của các bạn nó nằm ở trong này như thế này, áng chừng nó được khoảng tầm 15 độ. Đó, vậy là được. Và khi các bạn đã chọn được một cái góc 15 độ rồi thì các bạn sẽ cầm dao làm sao cho nó thuận tiện nhất. Các bạn sẽ cầm đặt có 3 vị trí giữ dao này, một này, đó, 3 ngón tay giữ đây, ngón tay giữ đây, ngón tay giữ đây, đó, làm sao các bạn cầm dao nó chắc chắn là được. Và sau đó thì các bạn sẽ đặt hai cái ngón tay ở trên cái lưỡi dao, cái điểm các bạn cần mài. Đó, thì khi mài đó thì các bạn sẽ di chuyển như này, đó, các bạn thấy không? Các bạn sẽ di chuyển thẳng, có nghĩa là cái ngón tay của bạn nó sẽ chạy một cái đường thẳng theo viên đá, nó chạy thẳng này, nó đẩy lên đẩy xuống. Đó, cái lưỡi dao của bạn nó sẽ chạy lên chạy xuống ở cái điểm này. Đó, các bạn thấy không? Các bạn lưu ý là các bạn sẽ lướt cái lưỡi dao ở trên viên đá chứ không ấn mạnh nha. Các bạn lướt nhẹ, lướt nhẹ, lướt nhẹ vậy là được. Đó, các bạn nhìn này, rồi cầm này. Đó. Đó. Đó là cái cách chúng ta chọn một cái góc độ để mài. Các bạn lưu ý là góc 15 độ. Và cái điểm thứ hai đó là các bạn khi mài dao thì các bạn để này nó sẽ hơi khó. Và các bạn sẽ lên để một cái góc khoảng 60 độ. Đây là góc 90 độ này. Bạn thấy không? Đây là góc 90 độ của dao so với cái viên đá. Các bạn dịch xuống một chút thành một cái góc 60 độ như thế này. Cái việc mài dao nó sẽ thuận tiện hơn. Đó, đây là cái điểm chú ý thứ hai. Đó, như thế này. Đó, các bạn cứ làm như thế này, nhẹ nhàng đều tay, từ từ là dao của bạn sẽ rất là sắc. Việc mài cả chiếc dao như thế này sẽ rất là khó các bạn, vì là cái dao nó cong thì các bạn nên chia dao thành những phần như thế này, những phần nhỏ. Chúng ta sẽ mài lần lượt từng cái phần này thì cái công việc của chúng ta nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Các bạn thấy không? Cái viên đá của mình nó to hơn cái phần mình đánh dấu. Đó, các bạn sẽ mài từng cái phần như thế này. Đó, các bạn mài từng phần nhỏ như thế này. Đó, công việc nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều. Các bạn cũng cần lưu ý là cái viên đá mài này một thời gian thì nó sẽ khô, các bạn sẽ thêm nước vào cho nó. Đó, các bạn thêm nước vào là được. Và các bạn lưu ý này, khi chúng ta mài đó thì ở trên viên đá nó sẽ xuất hiện những cái
kiểu cái bột đá đó thì các bạn đừng lau cái bột đá đi nha. Những cái bột đá ấy, nó sẽ tiếp xúc giữa cái lưỡi dao này với cái bột đá và với cái viên đá thì chúng ta mài nó sẽ nhanh hơn và nó hiệu quả hơn. Ở cái bước cuối các bạn, cái phần mũi dao này đó, cái mũi dao thì các bạn nhìn thấy không, cái đoạn này này đó, các bạn có thể mài được cái đoạn này, nhưng mà cái đoạn này nó không tiếp xúc này đó, thì cái phần cuối cùng này thì các bạn sẽ chia cái đầu dao nó ra một chút đó. Cái đầu dao thì các bạn sẽ không phải nghiêng cái góc 15 độ nữa, các bạn sẽ nghiêng hơn một chút, các bạn đẩy đó thì nó sẽ mài được cái mũi dao này, nó sẽ nhọn hơn. Thường làm cá các thứ thì cái mũi dao là các bạn sẽ làm rất là nhiều đó, nên các bạn cũng sẽ phải mài cái phần này nó cẩn thận một chút. Sau khi đã mài lần lượt 4 phần của dao thì để làm sao biết được cái dao của chúng ta đã mài thành công thì các bạn lưu ý này, khi chúng ta mài như thế này thì ở cái mặt trên này đó, cái phần trên này nó sẽ xuất hiện cái ba via. Các bạn sờ tay vào đây các bạn thấy nó hơi gợn, có nghĩa là cái mặt này nó đã được mài thành công. Các bạn sẽ đổi mặt dao và các bạn sẽ lại mài tiếp tục như thế này đó. Chúng ta sẽ lại mài tiếp tục và sau đó thì các bạn sẽ sờ cái mặt này nó cũng sẽ gợn, vậy là ok. Các bạn mài khi ba via nó xuất hiện như thế này là được nha. Bây giờ mình sẽ ví dụ cho các bạn coi này. Đó, bạn quẹt vào cái tờ giấy này. Đó. Khi chúng ta quẹt cái dao vào cái tờ giấy mà ba via nó xuất hiện nhiều như thế này là được. Sau khi tạo thành những cái ba via đây, cái ba via nó đã ít đi rồi, nó còn một chút thôi, thì các bạn sẽ dùng một cái quyển vở hay là giấy báo gì đó, giống như là cái hòn đá này này, các bạn sẽ cũng lại mài dao ở trên đó. Các bạn đẩy qua, đẩy lại. Đó, các bạn đẩy qua, đẩy lại 4 phần của dao. Các bạn đẩy qua một chút thì cái ba via ở trên dao nó sẽ hết. Vậy là cái thao tác mài dao của chúng ta đã hoàn thành. Bây giờ thì cái việc quan trọng nhất đó là giữ được cái góc 15 độ nó ổn định như thế này này. Đó, khó nhất là cái phần giữ được cái góc 15 độ nó ổn định. Thì mình có một cái giải pháp rất là thuận tiện, các bạn có thể mua, giá nó cũng khá là rẻ thôi. Bây giờ mình sẽ lắp vào cho các bạn coi. Thì mình có một cái phần hỗ trợ mài dao này, đó rất là thuận tiện luôn, nó cũng khá là rẻ, thì lát mình sẽ để link để cho các bạn có thể mua. Đây là các bạn có thể gài nó vào dao, sống dao như thế này. Đó, các bạn thấy không? Như thế này thì lưỡi dao của chúng ta sẽ luôn tạo với cái viên đá một góc 15 độ. Và những cái phần này này nó sẽ trượt ở trên cái viên đá. Rất là tuyệt vời luôn. Bây giờ mình sẽ thử cho bạn coi nhé. Có một bước cũng vô cùng quan trọng, đó là việc sửa viên đá mài này các bạn. Đó, các bạn phải luôn giữ cho cái mặt viên đá này nó phẳng. Bởi vậy thì lúc trước mình có nói qua với các bạn đó là có một cái viên đá này. Cái viên đá này thì chúng ta sẽ dùng để làm phẳng cái viên đá mài. Đó. Đây chính là cái tác dụng của nó. Tác dụng của viên đá này. Cái viên đá này nó cũng có thể giúp các bạn mài thô trong trường hợp cái lưỡi dao của các bạn để quá lâu ngày. Các bạn cũng nên lưu ý là cái chất liệu thép ở trên từng cái lưỡi dao thì nó cũng quyết định cái thời gian của các bạn mài nó nhanh hay là nó chậm. Đó. Có một số cái loại thép giống như thép của mình ở đây này. Đó, những cái loại thép này thì nó rất là cân bằng giữa cái độ sắc và cái thời gian mài. Thì có một số cái lưỡi dao thì nó sẽ giữ cái độ bén này lâu hơn, thì cái thời gian mài nó cũng sẽ lâu hơn. Các bạn sẽ cần tỉ mỉ hơn, mất thời gian hơn một chút. Đó, vậy thôi, không có gì khó khăn khi mài dao cả với lại cái công cụ hỗ trợ như thế này. Rồi, thì cảm ơn các bạn, thì hy vọng qua cái clip này các bạn có thêm một cái lựa chọn rất là tuyệt vời để cái công việc nội trợ của chúng ta nó thuận tiện hơn. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo.